Hello, hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc móc khóa sứa như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len Susan Family 5 và ở đây thì các bạn cần phải có 3 màu và mỗi màu thì các bạn cần phải có một ít. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ dùng len màu trắng và móc phần thân trên cho sứa. Và để móc được phần thân trên, trước hết đó là các bạn cần phải tạo một vòng tròn ma thuật. Và cách tạo sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ để hai ngón tay song song với nhau như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng len quấn quanh hai ngón tay này một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một vòng tròn rồi thì các bạn sẽ lấy vòng tròn ra khỏi hai ngón tay. Sau đó các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, kéo len qua. Tiếp theo đó là móc lên một mũi móc xích. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này và móc liên tục 8 mũi móc đơn chữ X cùng một vòng tròn. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn, sau đó thì để kim móc ở trên sợi len, tiếp tục dùng kim móc kéo sợi len qua vòng tròn, sau đó thì móc lên một mũi móc đơn chữ X. Như vậy là các bạn đã có được một mũi móc đơn chữ X như thế này rồi. Với 7 mũi móc đơn còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là mũi móc đơn chữ X thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 8 mũi móc đơn chữ X rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ cầm cái sợi len ở ngoài cùng này, sau đó thì kéo lại cho thật chặt. Sau đó để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi và tổng số chân mũi dời các bạn đang có là 8. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai và để cho cái hình tròn này to dần qua các dòng thì bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi các bạn sẽ tăng mũi cho mình. Và cụ thể công thức tăng mũi cho dòng thứ hai sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đó thì bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc đơn chữ X cùng một chân. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ hai thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi và tổng số chân mũi dời các bạn đang có là 16. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba và công thức tăng mũi cho dòng thứ ba sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó các bạn sẽ chia các chân mũi này ra thành từng cụm. Mỗi cụm là gồm có 2 chân mũi, 1, 2, 1 và 2. Thì với chân mũi thứ nhất thì các bạn sẽ móc một mũi móc đơn chữ X trên một chân mũi và với chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc đơn chữ X cùng một chân và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ ba thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi và tổng số chân mũi dời các bạn đang có là 24. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư và công thức tăng mũi cho dòng thứ tư sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó các bạn sẽ chia các chân mũi này ra thành từng cụm. Mỗi cụm là gồm có 3 chân mũi, 1, 2 và 3. Thì với chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc đơn chữ X trên mỗi chân mũi. Và với chân mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc đơn chữ X cùng một chân và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ tư thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, và tổng số chân mũi dời các bạn đang có là 32. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư thì các bạn đã móc xong phần chớp, và bắt đầu từ dòng thứ năm trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân. Vì vậy mà bắt đầu từ dòng thứ năm các bạn không cần tăng mũi nữa, mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình, bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 32 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 7 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 7 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên 5 một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ đổi sang len màu xanh ngọc nhạt bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này. Sau đó các bạn sẽ kéo len màu xanh ngọc nhạt này qua chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc xích. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 5 mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn chữ X, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 10 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần thân trên rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu xanh ngọc đậm và móc phần thân dưới. Và để móc được phần thân dưới, trước hết đó là các bạn cần phải tạo một vòng tròn ma thuật. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, móc liên tục 8 mũi móc đơn chữ X cùng một vòng tròn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi, công thức tăng mũi sẽ tương tự như là từ dòng thứ hai cho đến hết dòng thứ tư của phần thân trên, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong phần thân dưới. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tiếp tục dùng cái sợi len này nối phần thân dưới và phần thân trên lại với nhau, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của phần thân dưới, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần thân trên, kéo chân mũi đầu tiên của phần thân dưới này qua chân mũi đầu tiên của phần thân trên. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mỗi mặt và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi mặt và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 16 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 16 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ cho bông vào phần móc. Sau đó các bạn lại tiếp tục nối các chân mũi còn lại, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối đến hết chân mũi cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã nối đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời.
Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền, và để móc được phần viền trước hết đó là các bạn sẽ kéo len ra một đoạn, sau đó thì quấn len quanh kim liên tục 4 lần, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len liên tục qua 4 lần cho mình. Sau khi mà các bạn đã có 9 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 9 đầu len này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ hai, đâm kim móc vào chân mũi thứ ba và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã có được mũi hạt dẻ đầu tiên rồi. Với các mũi hạt dẻ còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là mũi hạt dẻ đầu tiên mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng là nằm ở đây nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Sau đây các bạn sẽ kết len lại cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc các tua của sứa, và để móc trước hết đó là các bạn sẽ dùng len màu xanh ngọc đậm này lấy mũi đầu tiên, sau đó thì các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 30 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 30 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích nữa, sau đó thì bỏ qua chân mũi đầu tiên và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu xanh ngọc nhạt và móc lên dòng thứ hai, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, sau đó thì kéo len màu xanh ngọc nhạt qua chân mũi đầu tiên này, tiếp tục móc lên một mũi móc xích. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần tua sứa thứ nhất rồi. Với hai phần tua sứa còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần tua sứa thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã có được 3 phần tua sứa như thế này rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc kiểu tua sứa thứ hai, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Và để móc kiểu tua sứa thứ hai, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, sau đó thì gài lên tổng cộng là 25 mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã có được phần tua thứ nhất của kiểu tua sứa thứ hai rồi. Với hai phần tua còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần tua thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã có được 6 phần tua như thế này rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gắn 6 phần tua này vào phần thân dưới của sứa, và cụ thể cách gắn sẽ là như sau.
Ok, sau khi mà các bạn đã gắn xong phần móc khóa rồi thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc móc khóa sứ như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp các bạn ở video sau. Bye bye, see you.